Hello guys. So ito yung mga video nung tayo ay mag-travel itong nakaraang mga buwan sa Saigon. Kita naman ang lalaki ng kanilang mga condominium unit. Kita mo naman So ito ay medyo malayo ito sa district. Lugar, Tuyên bố kính chào quý khách. Do ảnh hưởng chung của tình trạng ùn tắc giao thông trên địa bàn thành phố, các tuyến xe buýt Tinbus có khả năng muộn giờ và trễ chuyến. Rất mong quý khách thông cảm. Trân trọng cảm ơn. Dear railway passengers, due to traffic congestion in the city, Tinbus routes may experience delays. We appreciate your understanding. Thank you. So sakay kami nito sa electric bus papuntang Bin Wonder Grand Park sa Ho Chi Minh. So hanggang dito na lang muna. Basta relax, manood kayo. Bye bye, God bless, peace.